Chúng ta niệm danh hiệu A Di Đà Phật là công đức vô lượng vô biên. Người niệm Phật vượt hẳn bất kỳ người nào trên thế gian này. Người niệm Phật giả sử là phàm phu bất tịnh, ngu si, thấp hèn, nhưng anh ta hiện đời chính là hoa sen trắng lớn, là người tốt, người hơn hết cả, có thể cùng một thể với Phật A Di Đà, được ánh sáng của Phật A Di Đà thường chiếu nhiếp, được chư Phật vây quanh hộ niệm, được các đại Bồ Tát theo sát bên mình, được thiên thần hộ vệ, tự nhiên tiêu trừ các tai nạn, tăng tuổi thọ, trừ tất cả các chướng nạn, và lúc lâm chung tự nhiên vãng sanh về tịnh độ, vượt hẳn bất kỳ người nào trên thế gian này. Đây chính là chỗ tốt đẹp của việc niệm Phật. Như vậy, bạn vẫn không chịu niệm Phật hay sao? Có muốn niệm Phật hay không? Không muốn niệm Phật chính là quá ngu ngốc. Người học Phật, niệm Phật, giá trị quan không giống với người đời. Chỉ cầu sanh tịnh độ. Vì khi niệm Nam Mô A Di Đà Phật, vượt hẳn bất kỳ người nào trên thế gian này, quan lớn quý nhân, người có học thức rộng lớn ở thế gian, liệu họ có được lợi ích này hay không? Phật A Di Đà chính là đấng tối cao trong ánh sáng, là vua trong các đức Phật. Vì Tổ sư Đại Đức đã nói tất cả các kinh luận pháp môn không thể tiêu diệt tận gốc được nghiệp chướng, có thể tiêu trừ được triệt để. Tập hợp tất cả sức mạnh của kinh chú sám hối đều không bằng một câu Phật hiệu Nam Mô A Di Đà Phật. Đây là lời của Từ Vân Quán Đảnh Pháp Sư thời Càn Long Triều Thanh. Trong chú giải Quán Kinh Vô Lượng Thọ, Ngài nói với chúng ta: chúng sanh có nghiệp tội sâu nặng, sức mạnh kinh sám nào cũng không thể tiêu diệt hết tận gốc. Chỉ có duy nhất một câu A Di Đà Phật có thể tiêu diệt triệt để tận gốc. Quán Đảnh Đại Sư nói ra câu này rất không đơn giản. Nếu Ngài không phải là người tái lai thật sự triệt để thấu hiểu công đức câu danh hiệu thì không thể nói ra câu này. Vì vậy chúng ta có nghiệp chướng, có nghiệp tội, thậm chí luôn luôn có ma quỷ đến quấy rối, thì phải dùng cách khắc phục. Đó chính là lão thật niệm Phật. Đời người thì quá ngắn ngủi, một khi mất thân người không biết sẽ đoạn lạc đi về đâu. Sao chúng ta không niệm Phật cầu sanh về cõi Tây Phương cực lạc? Nên biết rằng không sanh về Tây Phương thì nhất định sẽ bị luân hồi. Nếu bị luân hồi nhất định sẽ đọa vào tam ác đồ ba đường, địa ngục, ngã quỷ, súc sanh. Đây là việc khó tránh khỏi. Đọa tam đồ thì quá khổ. Tam đồ rất dễ đi vào, nhưng muốn ra thì lại quá khó. Cho nên tại đây một lần nữa, Phật đã khuyên chúng ta phải cảnh giác cao độ. Đây không phải là việc đùa, phải thời thời khắc khắc đề cao cảnh giác. Nếu đọa vào ác đạo, rồi đến đời nào mới có thể trở lại làm người. Thời gian không phải tính bằng năm, bằng tháng, mà tính bằng bao nhiêu kiếp. Cho nên phải nghĩ kỹ chân tướng của sự thật. Từ đó mới biết được việc này thật là đáng sợ, mới biết được ân đức rộng lớn của các đức Phật. Thật lòng mà nói, không được vãng sanh về Tây Phương cực lạc thế giới thì cuộc đời này không có ý nghĩa gì, không có giá trị. Ngày ngày đều làm những việc của lục đạo luân hồi thì còn ý nghĩa gì chứ? Trong vô lượng vô biên pháp môn, chúng ta mới tìm được và thật sự biết được pháp môn niệm Phật. Nếu không nắm chắc pháp môn này thì thật là đáng tiếc thay. Chúng ta phải nhất định hiểu rõ rằng người đời sống trong thế gian này thân thể rất yếu đuối, sinh mạng thì ngắn ngủi, một khi mất thân người thì đọa vào ác đạo. Nghĩ đến đây lòng thấy sợ hãi. Nếu không đọa vào ác đạo, còn có thể thành Phật cũng chỉ nhờ một câu niệm Phật hiệu Nam Mô A Di Đà Phật. Thật sự lý giải được, hiểu được một cách rõ ràng và thấu đáo về sanh tử luân hồi. Thật sự phát tâm muốn siêu vượt lục đạo luân hồi thì Phật Bồ Tát nhất định âm thầm chiếu cố. Chúng sanh có cảm, Phật mới có ứng. Dùng phương pháp gì
nhất định phải y theo lời dạy mà tu hành. Khi chúng ta về cõi cực lạc rồi, muốn quay lại giúp đỡ hay độ lại chúng sinh thì rất dễ dàng. Khi mạng chung, không sợ bị đọa tam ác đạo. Nếu chúng ta không chịu về cõi cực lạc trước, hết mạng chung, hưởng hết phước báo trời người, chúng ta rất dễ rơi vào trong tam ác đạo. Trong Kinh Vô Lượng Thọ có nói rằng Phật A-di-đà là đấng tối cao trong ánh sáng, là vua trong các đức Phật. Đức Phật A-di-đà chính là giáo chủ cõi Tây Phương Cực Lạc. Các thị giả bên trái và bên phải của Ngài chính là Quán Thế Âm Bồ Tát và Bồ Tát Địa Tạng Vương. Ba vị ấy được gọi là Tam Thánh của Tây Phương. Danh hiệu A-di-đà Phật có công đức vô lượng vô biên, cũng là dụng phước tối cao để tu phước báo trí huệ. Danh hiệu của Phật A-di-đà bao gồm ba thân của Phật: A-di-đà Pháp thân, báo thân và báo ứng thân. Bốn trí tuệ tấm gương đại viên mãn, trí tuệ bản chất bình đẳng, trí tuệ quan sát kỳ diệu và trí tuệ thành tựu, có vô lượng công đức và đức hạnh. Niệm Phật trì danh và niệm Phật là một trong 4 phương pháp niệm Phật của Tịnh Độ Tông. Luôn luôn niệm Đức Phật Vô Lượng Thọ, tức là niệm Phật A-di-đà, bằng tín tâm và nguyện cầu vãng sanh về cõi Tây Phương Cực Lạc. Niệm Phật chính là phương pháp dễ dàng nhất và cũng chính là con đường thành công nhanh nhất. Những phiền lão khác nhau của chúng ta đều đến từ ba độc tham sân si. Nhờ loại bỏ được tác hại của tam độc tham sân si, nên người niệm Phật không còn phạm tội trong đời này. Niệm Phật cũng có thể tiêu trừ tội nghiệp trong quá khứ, như vậy mới giảm được quả báo tội lỗi trong đời này. Nếu như chúng ta thực sự giữ tâm mình trong tâm, niệm đến mức toàn tâm là Phật, cả Phật là tâm của chúng ta, không có Phật ngoài tâm, không có tâm ngoài Phật. Niệm mà không nghĩ, bạn niệm mà không nghĩ, tâm bạn và Phật đều hiện nộ, rồi cả hai đều biến mất. Đó là thật, đó là niệm một cách tuyệt vời. Chúng ta niệm trì danh hiệu A-di-đà Phật, tụng kinh niệm Phật bằng cách tự mình lắng nghe và niệm Phật với tâm thanh tịnh, thì lên thâu tóm cả 6 căn. Niệm thanh tịnh thì niệm Phật nối tiếp nhau. Khi niệm đến một trình độ nhất định và tâm thanh tịnh sẽ hiện ra, bạn lại niệm Phật tự tánh A-di-đà và A-di-đà ở ngoài 10.000 cõi Phật tương thông với nhau, công đức phước báo vô lượng vô biên. Phương pháp niệm Phật thay đổi tùy theo căn cơ của chúng sanh. Nếu không vướng bận việc nhà, lên trì danh niệm Phật từ sáng đến tối, ngậm miệng không nói. Niệm Phật chính là con thuyền vượt qua biển khổ, là con đường vượt qua tam giới. Chúng ta hãy niệm Phật tinh tấn và không mê muội. Chúng ta hết lòng niệm Phật và hành thiền, không có vọng tưởng. Chúng ta niệm Phật để từ bi hỷ xả. Chúng ta niệm Phật để xả hết nghiệp chướng, là bố thí. Chúng ta hãy hết lòng niệm Phật, hết lòng tin tưởng và mong muốn được vãng sanh về cõi Tây Phương Cực Lạc, đó là có trí tuệ. Người niệm Phật vẫn lưu luyến thế gian này, vẫn không xả được để vãng sanh. Vậy niệm Phật có lợi ích chăng? Có lợi ích. Đời sau được sinh vào gia đình tôn quý, vừa sinh ra đã được vào gia đình tôn quý, hưởng phước báu, mạnh khỏe, sống lâu. Đây cũng là quả báo do niệm Phật từ thời quá khứ. Tiếc là họ không phát tâm phát nguyện vãng sanh nên được quả báo này. Vậy niệm Phật có lợi ích rất to lớn trong nguyện bất cứ ai nghe được danh hiệu Phật đều có phước báo. Chúng ta niệm Phật không xả bỏ được thế gian, lên hiện tại vẫn ở kiếp này thường tu thủ thắng phạm hạnh. Phạm hạnh ở đây chính là phạm hạnh thanh tịnh. Những người thiện căn sâu dày, họ vẫn có thể học Phật, niệm Phật, tu hành. Đây là oai thần bổn nguyện của A-di-đà Phật gia trì họ, không đến nỗi mê mất chính mình. Lúc còn ở thế gian không mê mất chính mình, lúc ở nhân gian này vẫn còn tiếp tục tu hành học Phật,
Có lẽ chúng ta thuộc vào loại này, trong đời quá khứ niệm Phật nhưng không xả bỏ được thế gian này, cho nên chưa được vãng sanh, kiếp này lại được gặp Phật Pháp, thật giống với cảnh giới hiện nay của chúng ta. Như vậy, ba nguyện đều nói rõ công đức của danh hiệu A-di-đà Phật. Công đức của nghe danh hiệu A-di-đà Phật là căn cơ của chúng sanh không giống nhau. Tuy nghe danh hiệu nhưng tâm cầu nguyện vãng sanh chưa phát. Đại tâm này tức là cầu nguyện vãng sanh. Tâm này chưa phát, miệng thì nói vãng sanh, mà trong tâm thì không xả được thế gian này. Thân bằng quyến thuộc, lo lắng bồn chồn, không buông xuống được. Vậy thì cái tín nguyện này không sâu, thì niệm Phật cũng không chuyên. Cho nên đối với đại nguyện tiếp dẫn của A-di-đà Phật vẫn còn có một hoạt khắc. Do đó họ chưa thể vãng sanh, nhưng họ có được phước báo nhân thiên. Ở đây cho thấy, hễ nghe được danh hiệu A-di-đà Phật thì bất luận vãng sanh hay không vãng sanh đều có lợi ích. Vì thế chúng ta cần phải hoạt dương danh hiệu này, cũng tức là tuyên truyền giới thiệu cho tất cả chúng sanh lợi ích to lớn này. Chúng ta cần phải làm, bất kể là họ có tin hay không, chúng ta đều luôn luôn giữ tâm niệm này. Tâm nguyện của chúng ta là giúp đỡ tất cả chúng sinh, khiến họ có cơ hội để được nghe danh hiệu A-di-đà Phật. Nếu có cơ hội thì hãy đem kinh điển Phật thuyết Vô Lượng Thọ Kinh này giới thiệu cho họ. Vì vậy công đức lại càng to lớn. Bộ kinh Vô Lượng Thọ chính là A-di-đà Phật. Khi chúng ta gieo duyên thì hạt giống chủng tử tăng trưởng, ngăn lại gia thức có khả năng tiếp nhận duy trì. Nếu kiếp này họ không tin Phật Pháp thì kiếp sau họ sẽ được gieo duyên và biết đến Phật Pháp. Khi niệm Phật, chư Phật hộ niệm, thần hộ Pháp bảo vệ, hết thảy quỷ thần chẳng dám đến gần bên thân quý vị. Đầu thời Dân Quốc, cư sĩ Đinh Phước Bảo có ghi lại một câu chuyện. Đấy là chuyện có thật. Có hai người là bạn bè thân thiết, cùng đi ra ngoài, có một người chết trên đường đi, một người trở về. Sau khi trở về bèn báo tin cho gia quyến của người kia biết. Vợ ông ta nghi ngờ bằng hữu ấy hại chết chồng mình. Mối nghi ấy từ đầu đến cuối không thể tháo gỡ được. Sau khi chồng bà ta chết đi, hồn ma rất thiêng, vẫn thường tìm đến người bạn để trò chuyện. Ông ta nói, người nhà tôi nghi ngờ ông, hãy dẫn vợ tôi đến đây, tôi sẽ giải thích trước mặt bà ấy, hòng có thể tiêu trừ lỗi oan nghi ấy. Ông ta nghe xong cô ấy bèn niệm một tiếng A-di-đà Phật. Ông niệm A-di-đà Phật một tiếng, hồn ma ấy kêu lên, ông đừng có niệm. Khi ông niệm, thân ông phóng quang, tôi bứt rứt chịu không thấu. Ông ta nghe xong niệm mấy tiếng nữa, hồn ma bèn bỏ chạy. Do vậy ông ta hiểu, ông ta cũng chẳng cần phải giải thích cho vợ ông kia nữa. Từ đấy về sau, ông ta xuất gia nhất tâm niệm Phật A-di-đà Phật. Ông ta mới biết một câu A-di-đà Phật có sức mạnh chẳng thể nghĩ bàn như thế. Vị bằng hữu kia chẳng phải là ác quỷ, niệm mấy câu A-di-đà Phật mà ông ta chẳng dám héo lánh, chẳng dám đến gần, phải tránh đi mới biết công đức niệm Phật chẳng thể nghĩ bàn. Khi chúng ta nhất tâm niệm Phật thì người niệm Phật dù bản thân không thấy được ánh sáng phát ra, nhưng người cõi âm như ma quỷ thần đều nhìn thấy. Càng thuần thành niệm Phật thì ánh sáng càng lớn. Bởi danh hiệu Nam Mô A Di Đà Phật là danh hiệu ánh sáng, ma quái ác quỷ sẽ không thể quấy phá người niệm Phật được, vì luôn có ánh sáng Phật A Di Đà nhiếp thủ. Người niệm Phật ở đâu, chỗ đó sẽ được yên ổn, cõi âm cũng được hưởng lợi ích từ Phật hiệu Nam Mô A Di Đà Phật. Chúng ta là người niệm Phật, mỗi ngày đều niệm Phật, chẳng khác nào làm siêu độ. Chúng ta niệm Phật công đức sức mạnh của niệm Nam Mô A Di Đà Phật tự nhiên sẽ siêu độ cho tổ tiên của chúng ta, che chở cho con cháu của chúng